Xin chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Dịp hè nóng bức còn gì bằng thưởng thức cây kem chuối mát lạnh, béo thơm thơm. Kem nhà làm nên thành phẩm từ chuối giàu dinh dưỡng, các nguyên liệu dễ tìm và bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm. Với cách làm này, kem dẻo thơm, mềm, không bị giâm đá. Các bạn nhỏ sẽ thích mê cho xem. Nào, chúng ta cùng vào bếp làm ngay nha. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video, hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Đầu tiên mình đi rang đậu phộng trước nhé. Mình có đây là 200g đậu. Rang cho đến khi đậu vàng rồi mình đổ ra để nguội nha. Tiếp theo thì mình chuẩn bị phần kem. Cho vào nồi 600ml sữa tươi, 400ml nước cốt dừa. Mình dùng nước cốt dừa lon nha. Nước cốt này cũng rất là ngon, sánh và béo lắm các bạn. Thêm một hộp sữa đặc nữa, khuấy tan. 2 hộp sữa chua không đường. Mình không có sữa chua giống như ở bên Việt Nam nên mình dùng 200g sữa chua Hy Lạp nha. Khuấy cho sữa chua tan hết. Bật bếp nấu cho hỗn hợp nóng lên, hơi sôi nhẹ. Không nên nấu sôi mạnh nha các bạn, nước cốt dừa sẽ mất đi độ béo thơm đó. Tiếp theo thì mình pha 25g bột bắp với 50ml nước hòa tan. Sau đó thì mình cho từ từ vào nồi, khuấy đều. Các bạn có thể thử lại, nếu muốn ngọt hơn thì mình có thể cho thêm từ 30 đến 50g đường nhé. Với mình thì như thế này là vừa rồi. Nấu cho hỗn hợp sôi nhẹ, cho bột nở và hỗn hợp từ từ sánh lại như thế này là được ha. Mình tắt bếp luôn để chờ nguội. Trong lúc chờ nguội thì mình đi chuẩn bị các nguyên liệu khác. Kem chuối thì có thêm sợi dừa non, nhai sần sật rất ngon các bạn. Ở đây mình có dừa non bào sợi đông đá đó. Các bạn có thể bào từ dừa non tươi sẽ ngon hơn nha. Mình đã rã đông rồi nè. Để làm kem chuối thì mình dùng chuối sứ hay còn gọi là chuối xiêm. Chuối chín mùi sẽ ngọt và mềm hơn nha các bạn. Mình lột vỏ chuối và cắt ra làm 3. Các bạn có thể ép nếu mà làm trong túi ni lông. Còn mình thì làm kem hộp nên mình cắt mỏng như thế này. Mình làm có mấy hộp đựng như thế này nữa. Trải một lớp hỗn hợp nước cốt lúc nãy mới nấu đó. Rồi mình rắc một ít dừa. Rồi thêm một ít đậu. Sau đó mình xếp một lớp chuối kín bề mặt hộp. Tiếp tục mình chan nước cốt lên phủ kín bề mặt chuối. Sau đó thì mình thêm dừa sợi và đậu phộng. Làm lần lượt như vậy cho đến khi đầy hộp ha. Lớp cuối cùng phần bề mặt thì mình trải dừa sợi và đậu phộng đều lên cho đẹp mắt nha. Có rất nhiều cách làm. Các bạn có thể ép chuối với túi ni lông rồi mình cho thêm nước cốt dừa, làm hộp kem hoặc mình cho vào ly. Xếp chuối vào ly nè. Và mình đổ hỗn hợp nước cốt dừa, sau đó rắc đều dừa sợi và đậu phộng. Cắm thêm một cái que kem như thế này để dễ ăn khi lấy ra ha. Bây giờ mình cho vào ngăn đông tủ lạnh để ít nhất 8 tiếng cho kem đông là mình ăn được rồi nha. Đây là kem chuối của mình để được 1 ngày rồi nè các bạn. Dùng khăn nóng mình lau xung quanh hộp một lượt là mình lấy ra rất là dễ dàng luôn. Cắt kem ra thành từng miếng vừa ăn nè. Kem chuối có phần nước cốt dừa béo thơm, chuối ngọt mềm vừa phải,
thỉnh thoảng cắn vào phần dừa sợi và đậu phộng bùi bùi thơm thơm. Phần nước cốt dừa dẻo không hề bị giâm đá nha. Rất ngon và là món ăn vặt khoái khẩu trong mùa hè nóng bức. Cùng làm ngay cho các bạn nhỏ thưởng thức nha. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem. Bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabìnhdương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha.